Nhi đặt kêu một món khác cơ, nhưng mà anh nhân viên bảo là không, món này ngon hơn, sữa đỗ. Đấy, nói đồ rồi mà trời sao hầu đầu dữ vậy. Hi, chào mọi người đã đến với kênh YouTube Nhi ở đây. Hôm nay là ngày thứ 2 Nhi ở Ipoh và mọi người nhìn nè, thời tiết rất là xinh luôn á, trời cao và xanh ngắt luôn. Nhi sẽ bắt đầu ngày hôm nay với một bữa ăn sáng rất là thịnh soạn. Đây là nhà hàng mà mình sẽ ăn nha. Nhà hàng này có tên là Canning Dim Sum. Nhà hàng này rộng lắm luôn á mọi người, đi qua cũng xinh nữa. Nè mọi người nhìn nè, dễ thương ha. Nhà hàng này thì có một cái khá là đặc biệt, đó là halal dim sum. Thay vì sử dụng thịt heo làm nhân như thông thường thì ở đây họ sẽ dùng thịt gà thay thế. Mọi người biết vì sao ở Ipoh hay là ở Malaysia thì thường sẽ có halal dim sum không? Mọi người nhớ xem hết video để Nhi kể cho mọi người nghe nhé. Hi, chào mọi người đến với kênh YouTube Nhi ở đây. Hôm nay là ngày thứ 2 Nhi ở Ipoh. Và sáng nay thì phải dậy rất là sớm để tới cái quán dim sum này. Bây giờ là tầm cỡ khoảng 8 giờ rưỡi và Nhi đã order xong xuôi hết rồi. Nhưng mà trước khi mà thưởng thức món ăn thì Nhi sẽ phải khoe mọi người một cái. Nè, mọi người nhìn cái bóng mắt của Nhi. Tối hôm qua Nhi bị lá giường xong Nhi không ngủ được mọi người ạ. Nhi là cái kiểu đi du lịch á thì có thể là sẽ bị lá giường đấy, nhưng mà chỉ lá giường một khúc đầu thôi, sau đó là vẫn ngủ ngon như bình thường. Nhưng mà không hiểu vì sao, kiểu như cái vị ẩm không hợp với Ipoh hay sao á mọi người ạ. Chắc cùng lắm nó ngủ được 1-2 tiếng á. Tại vì 6 giờ sáng đã dậy rồi, mà ở Ipoh 6 giờ sáng là trời vẫn còn tối thui luôn á, phải tầm 7 giờ rưỡi thì trời ở Malaysia và nó mới sáng trứng lên luôn á mọi người. Đi nằm tăng tập mà ngủ đi, trời ơi ngày mai phải đi sớm ngủ đi, nhưng mà không ngủ được. Như là kém khuyết điểm ở nhà. Mình nhìn cái bóng mắt này như mà bị bầm, bị đập xong á. Ok, quên cái bóng mắt đấy đi. Mình sẽ quay trở lại cái nhà hàng mà Nhi đang ngồi ở đây. Sáng hôm nay mình sẽ ăn sáng tại một cái nhà hàng dim sum halal rất là nổi tiếng ở Ipoh. Cái quán này tên là cái nhà hàng này tên là Canning Dim Sum Halal, tên của nó ở đây. Đó, thì nhà hàng này mở cửa từ 7 giờ rưỡi cơ, nhưng mà bây giờ là 8 giờ rưỡi Nhi mở tới đây tại vì Nhi phải đi 7-Eleven để mua mấy cái thứ lặt vặt, cái mình răng, bỏng răng đồ này kia mọi người ạ. Trời ơi. Thì cái nhà hàng này á, là nhà hàng bán halal dim sum. Dim sum ở trong ẩm thực của người Trung á, thông thường cái nguyên liệu chính ở trong đấy là thịt heo hoặc là tôm đúng không? Nhưng mà halal dim sum thì sẽ thay thế thịt heo bằng thịt gà và tôm. Khi mà Nhi tới đấy á, thì Nhi đã order xong xuôi hết rồi. Tại vì Nhi vừa mới tới một cú, chưa kịp làm bất cứ cái gì hết là họ đã bưng ra 2 cái khay. Xong rồi ở trong 2 khay đấy có rất là nhiều món. Một khay là đồ hấp giống như là Nhi đang order, và một khay là đồ chiên. Thì họ bưng ra rất là nhiều luôn, và mình chọn ở đấy. Nhân viên họ sẽ giới thiệu cái này là món này nè, ở trong đó thành phần của nó là như thế này nè. Đấy thì mình chọn, thì Nhi đã chọn được 6 món ở đây, và Nhi không ăn đồ chiên ấy, cho nên là Nhi đã không order bất cứ một cái gì ở trong cái khay đồ chiên đấy hết. Nhưng mà nếu như mà mình ăn xong cái này rồi mình Nhi vẫn còn bụng thì Nhi sẽ chắc chắn hứa với mọi người Nhi sẽ thử đồ chiên để review cho mọi người. Ngoài ra thì cũng có cái menu nữa, thì cái menu này chỉ là những cái món thêm vào thôi, giống như là bánh bao đồ này kia. Thì khi mà mình muốn order thêm thì mình có thể order thêm ở đấy sau khi mà Nhi thử xong hết những cái món này. Đây là những món mà Nhi order. Vừa nãy thì nhân viên có giới thiệu nhưng mà Nhi không còn nghe rõ ấy, tại vì Nhi ham quay á, mọi người nói hơn ra là như vậy. Thì đầu tiên ở đây là xíu mại, cái này thì ai cũng biết, đây là xíu mại. Tiếp theo là món gì đó mà Nhi không biết nhưng mà nhìn nó rất là đẹp. Để chút nữa về Nhi trả lại cái menu xong rồi Nhi sẽ đưa cái tên của món đấy ở đây. Tiếp theo đây, món này thì Nhi ăn nhiều trong mấy nhà hàng Trung Quốc rồi, kiểu như là cùng thông dụng ấy, ở trong hình như là tôm. Đây nữa. Và món tiếp theo mà Nhi order thì có màu xanh là cây rất là đẹp nè, đẹp không? Và một món được anh nhân viên recommend. Nhi đã kêu một món khác cơ, nhưng mà anh nhân viên bảo là không, món này ngon hơn, cho nên là ok, Nhi đã kêu món này, sữa đỗ. Tại vì nó có cái sốt ở trong á mọi người. Đấy, nói đồ rồi mà trời sao hầu đầu dữ vậy. Nhi để ý những cái nhà hàng ở Ipoh nói riêng, ở Malaysia thì thường thường họ sẽ bỏ
bỏ một cái hũ, xong rồi đựng rất là nhiều khăn giấy ở bên trong mà họ treo lên trên tường vậy đó. Thì không phải là treo lên mà họ điểm lên trên tường vậy á. Thì lúc nào mà mình muốn lấy khăn giấy thì mình chỉ cần tới đó mình giật. Và những cái khăn giấy đấy á, là cũng không phải là một cái cuộn dài hay là gì đâu, nó sẽ là một cuộn nhỏ nhỏ như vậy này. Như thế nếu như mà họ làm như vậy thì rất là tiết kiệm, họ không để sẵn ở trên bàn cho mình, là cái thứ nhất. Cái thứ hai nữa là một cái tờ giấy nó chỉ ngang đây thôi đấy, cho nên là ok, bây giờ mình sẽ thử một món mà Nhi đã chọn ngay từ ban đầu luôn. Một món mà Nhi khi mà tới bất cứ một nhà hàng Trung nào Nhi cũng sẽ thử hết á. Đây, đó là xíu mại. Nó sẽ có ớt tương. Chưa lấy ớt tương đã gấp rồi, sao mở không ra. Xíu mại á thì Nhi cũng ăn rất là nhiều quán rồi, thì nó cũng giống hương vị xíu mại những chỗ mà Nhi đã từng ăn, chứ không có gì sự đặc biệt gì đấy. Nhưng mà ok, cứ thử những cái món khác xem sao. Nhi rất là thích ăn dim sum luôn, tại vì á rất là sạch sẽ. Mọi người thứ nhất là nó không dầu mỡ, nó chỉ là đồ hấp lên thôi. Thứ hai nữa là nó mềm và nó nhiều nước á, không có bị khô á, như là không thích những cái đồ mà quá là khô. Thứ ba nữa rất là dễ để mà ăn luôn. Ăn dim sum mình nhìn có vẻ kiểu thanh lịch đó mọi người ạ, không có phải cái kiểu mà thịt gà là phải xẻ ra, rồi thịt heo phải xẻ ra, kiểu thanh lịch đó. Đối với cái đồ uống á thì như đó order trà xanh thì mọi người đã đưa ra một cái này. Một cái bình rất là bự luôn. Ở trong ấy là ở trong là trà xanh tất nhiên rồi, nhưng mà họ bỏ túi lọc á mọi người. Nghĩ là không muốn nóng, tại vì buổi sáng ở Ipoh rất là nóng. Tối ngày hôm qua Nhi ngủ nhưng cũng cảm thấy nóng nữa, mặc dù có mở điều hòa nhá. Đấy thì Nhi uống trà xanh, nhưng mà sau đó thì Nhi có kêu thêm một cái ly nước đá để đổ trà xanh vào. Nhìn thì có vẻ hơi không bị khớp, nhìn kiểu hơi kỳ cục, nhưng mà vậy đó mọi người ạ. Mình không thể uống nóng trong cái thời tiết này được. Nếu như mà uống trà xanh có một cái ly nhỏ thì có vẻ hợp hơn. Thế tiếp theo Nhi sẽ thử món thứ hai. Món này cũng là một món mà Nhi lúc nào đi nhà hàng Trung Nhi cũng sẽ kêu hết đó. Tôm rất là đậm vị luôn, mà có nguyên cục luôn nha, chứ không phải là kiểu tôm mà xay nhuyễn ra đâu. Ăn kiểu rất là giòn, mềm, nhiều nước, ngọt, rất là thanh của vị tôm, và mùi tôm rất là đậm luôn. Cái lớp ở ngoài á thì là dai một chút xíu. Nói chung là ngon, Nhi thích món này. Theo như cảm nhận riêng của Nhi thì Nhi thấy là cái món này ngon hơn món xíu mại vừa nãy mà Nhi ăn. Nhưng mà ok, khẩu vị của mỗi người là khác nhau. Ngon hay dở cũng tùy vào sở thích của mỗi người, cho nên nếu như mọi người có dịp tới Malaysia thì mọi người nhớ tới Ipoh để thưởng thức cái món halal dim sum này ở nhà hàng này, xem có thử là cái khẩu vị của chúng ta có giống nhau hay không. Sáng hôm nay thì Nhi nhắc tới cụm từ halal rất là nhiều lần đúng không? Thì nó là như thế này. Những cái tôn giáo ở Malaysia thì rất là đa dạng luôn. Có Phật giáo, có Kitô giáo, có Hồi giáo, có Thiên Chúa giáo. Nhưng mà quốc giáo ở Malaysia là Hồi giáo. Hồi giáo là đạo mà có nhiều tín đồ thứ hai ở trên thế giới, chỉ xếp sau Kitô giáo thôi. Kitô giáo thì nếu như là mọi người ở Việt Nam thì có thể là mọi người từng nghe tới Công giáo hoặc là Tin Lành, đạo Tin Lành. Thì Công giáo và đạo Tin Lành là hai nhánh của Kitô giáo. Kitô giáo là đạo mà có nhiều tín đồ nhất ở trên thế giới, và đúng như là Hồi giáo. Hồi giáo thì có những cái nguyên tắc rất là cơ bản, như là mọi người cũng đã biết rồi. Ví dụ giống như là một lần trong đời thì những người theo đạo Hồi giáo họ phải tới thánh địa, họ phải hành hương về thánh địa Mecca để tỏ lòng truy phục thánh Allah và gột rửa cái linh hồn của họ. Và họ sẽ không ăn thịt heo. Quan niệm của họ là con heo là một loài vật khá là ô uế, và những cái đồ ăn của họ thì phải được giết mổ theo nghi thức halal. Giết mổ sao cho những cái loài vật đấy nó không bị đau đớn ấy. Người theo đạo Hồi không được uống cồn,
Và một cái đặc điểm mà chắc chắn là mọi người có thể nhìn nhận được đó là phụ nữ người đào hôi họ phải che tóc, và đối với họ tóc là một thứ mà rất là quan trọng, rất là nhạy cảm. Khi mà như ở Malay đi thì nếu như mà có những người phụ nữ mà lột cái sợi tóc ở trên áo này kia thì thường mình tỏ lòng tốt bụng ấy thì mình có thể nhặt cái sợi tóc đấy ra, đúng không? Tại vì nó bị vướng ở trên áo ấy. Nhưng mà không, nếu như mọi người qua những cái đất nước đào hôi, mọi người thấy có những cái sợi tóc bị vướng ở trên áo quần của những người phụ nữ đấy thì mọi người cũng không nên sờ vào hay là ấy nha. Nếu như mọi người ăn thịt heo thì mọi người cũng phải để ý, có những cái chỗ mà chỉ dành cho halal, có những chỗ chỉ dành cho non halal, thì mọi người nếu như ăn thịt heo thì hãy tới cái chỗ mà có ghi chú là non halal. Giống như ở công ty của Nhi thì ở trong pantry, trong cái phòng bếp phòng ăn á, thì cũng có cái lò vi sóng á, thì nó cũng được chia ra hai cái, lò vi sóng halal và lò vi sóng non halal. Bồn rửa đồ ăn của này kia cũng như vậy, cũng sẽ chia thành non halal và halal. Cho nên nếu như mọi người tới những cái đất nước có đào hôi á, thì mọi người nhớ chú ý những cái này nhé. Và Malaysia là một trong những đất nước có quốc giáo là đào hôi, cho nên mọi người cũng chú ý những cái điều đấy nhé. Tiếp theo như sẽ thử một món mà cái màu sắc của nó rất là đặc biệt, màu của nó rất là xinh nè. Đấy, màu của nó giống như là màu hoa đậu biếc các mọi người. Bởi vì Nhi băn khoăn là ở trong cái đây có gì, tại vì Nhi ăn thì Nhi thấy là ủa sao có mùi của tôm, nhưng mà nhìn màu thì lại thấy có màu giống như thịt da vậy đó. Cho nên là Nhi đã tách cái vỏ ngoài ra để mà lấy cái nhân. Thì cái nhân của nó là tôm đó mọi người ạ. Cái nhân của nó là tôm ấy, và có một ít cà rốt. Cái nhân của nó rất là mềm. Còn một cái mà Nhi không thích ở cái bánh này là cái lớp vỏ bên ngoài á mọi người ạ, rất là dày hơn những cái điểm sum khác mà Nhi thường ăn, cho nên Nhi thấy chưa thích cả chỗ đấy lắm. Tiếp theo cũng là một món mà có cái màu rất là xinh. Vừa nãy á, là màu xanh dương đúng không? Bây giờ sẽ là màu này, thật là cây màu đẹp ha. Nhi nghĩ là cái lớp vỏ của cái bánh này nó sẽ nhẹ nhàng hơn, mỏng hơn so với cái lớp vỏ ngoài của cái bánh màu xanh da trời vừa nãy. Đây này, cái màu của nó rất là xinh luôn. Cheers. Cái nhấn của cái bánh này á mọi người được làm bằng thịt gà, vì chắc chắn nó không phải là tôm. Halal thì không phải là thịt heo rồi. Nhi cảm giác cái vỏ ở bên ngoài được làm từ một cái lá này Nhi biết nè, lá có mùi nha, không phải là cái lá mà chỉ dùng để tạo màu đâu. Cái lá này Nhi ăn nhiều lắm nhưng mà Nhi lại không nhớ ra cái lá này tên gì. Lá này là gì vậy ta? Rau chân vịt má ơi. Nhưng mà Nhi không thích cái bánh này lắm, tại vì cái lớp vỏ bên ngoài khá là dài ấy. Tiếp theo Nhi sẽ thử một cái món khác nữa. Đây là tiểu long bao Thượng Hải, có nhân là thịt gà. Đây là món mà Nhi thích nhất á. Món này thì có vẻ khá là mọng nước á, kiểu ở trong đấy rất là nhiều nước. Đấy. Ui. Một cái của nó như thế này. Thường á, tiểu long bao thì nhân sẽ làm bằng thịt heo và cái nước của nó rất là đậm đà vị thịt heo luôn. Nhưng mà tiểu long bao này á, thì nhân của nó làm bằng thịt gà, nhưng mà không hề thua kém đâu nha. Cái nước của nó ấy cũng rất là ngọt và thanh lắm luôn á. Cái món này theo kiểu là khi mà mình gắp lên ấy, thì rất là nhiều nước ở bên trong và rất là ngọt, rất là mềm, rất là ẩm, ăn rất là ngon luôn ấy. Nếu mọi người tới thì mọi người nhớ được cái đấy nhá. Tiếp theo Nhi sẽ thử một cái món mà được anh nhân viên recommend cho Nhi. Nãy á, thì Nhi chọn một món khác ở bên cạnh cơ, nhưng mà anh bảo là cái món này ngon hơn nè, tại vì đây là món cuối cùng mà Nhi chọn. Đây, món mà anh ấy recommend cho Nhi. Món này hơi bị nhiều sốt luôn á, chìm trong nước sốt luôn. Để mình xem thử nước sốt của nó là gì. Ngọt lắm. Ngọt chua chua, hơi mặn mặn một chút xíu, không có vị cay và sền sệt. Như nghĩ cái ở ngoài này giống như là đậu hũ ký á mọi người ạ.
Cái nhân ở trong á, là gà và tôm kiểu hơi bằm nhỏ nhỏ ra một chút xíu, được nêm nếm gia vị rất là đậm đà, khá là vừa ăn đấy. Còn ở bên ngoài á, là đậu hũ kỳ. Món này ngon lắm mọi người ạ, kiểu nếm thử nha, rất là nếm thử luôn. Đúng là nhân viên recommend thì ngon thật. 我太难了。 Chỉ có một cái là cái đậu hũ kỳ á, ở bên ngoài do là có đậm trong nước sốt nữa cho nên nó hơi dai một chút xíu. Dai nhưng mà là ngon, như là hết cái, như rất là hết cái kiểu cái kết cấu dai của cái đậu hũ kỳ ở bên ngoài. Thế nhưng như có chia sẻ với mọi người rồi thì phải là 70% dân số ở Ipoh, tức là người sinh sống ở Ipoh ấy, là người Mã gốc Trung, là người Hoa mọi người. Cho nên là ngoài trừ cơm gà Ipoh rất là nổi tiếng trong nền ẩm thực của Ipoh nói riêng mà của Malaysia nữa, thì dim sum ở Ipoh cũng rất là nổi tiếng. Và cái nhà hàng này là một trong những cái quán halal dim sum rất là nổi tiếng ở Ipoh, nổi tiếng ở cả Malay luôn cơ. Tại vì á, cái nhà hàng này có một cái nhà máy mà chuyên sản xuất những cái halal dim sum và cung cấp phân phối cho bò Malay luôn. Mặc dù nó là halal không làm bằng thịt heo nha, nhưng mà cái mùi vị dim sum của nó vẫn rất là đặc trưng, giống những cái nhà hàng Trung khác mà như đã từng ăn qua. Ngoài ra còn có những cái món khá là đặc biệt nữa về cái khâu bày trí á, giống như là cái món màu xanh lá cây với là màu xanh dương da trời mà như chia sẻ với mọi người, là cái món này nữa nè. Đấy, cho nên nếu như mọi người có dịp tới Ipoh thì mọi người nhớ tới thử cái nhà hàng này để thử những món mà như recommend nha. Bây giờ thì mình sẽ đặt xe Grab xong rồi mình sẽ tới một cái địa điểm rất là ok, một cái địa điểm mà Nhi rất là hào hứng để mà tới. Hôm qua Nhi cũng có nói với mọi người rồi, đây là một tòa lâu đài lỡ dở. Nghe thì có vẻ hơi kỳ đúng không, nhưng mà lúc mà tới thì mọi người sẽ biết tòa lâu đài lỡ dở là tòa lâu đài như thế nào. Như biết là ngày hôm nay trời rất là nắng cho nên là đã mang theo một cái mũ. Đó, đẹp không? Cái nớ đó rồi, cái nớ đây nè, đó, đẹp không? Bây giờ là 9 giờ rưỡi. Ui, vậy là Nhi ăn cũng tầm khoảng 1 tiếng hơn luôn á. Tại vì ăn rất là nhiều, ăn dim sum một mình Nhi thôi mà Nhi ăn đến tầng 6 khay. Mọi người đủ hiểu đó, không ăn hết nha mọi người, không ăn hết. Cái lúc mà Nhi nói là không ăn hết thì Nhi không biết là nó là một điều tốt hay là một điều xấu nữa. Không ăn hết thì có vẻ hơi lãng phí, nhưng mà nói ăn hết đó thì mình là giống như một con heo. Ok, hẹn mọi người vào video tuần sau được đăng tải vào 7 giờ tối ngày Chủ nhật nha. Nhớ đón xem nha mọi người. Nếu như mọi người chưa xem video vào ngày đầu tiên như ở Ipoh thì nhớ click vào video này nhé. Hẹn gặp lại mọi người ở video này. Bye bye.